forget all the things you've been taught, you've been told. Don't blink, don't run, don't turn left or turn right or look straight at the sun. My mind's going in circles, I'm trying to fight it. 5% anh em Sonic nha. Thì trước giờ Sonic rất là ít đồ chơi. Thì nay mình xin giới thiệu cho anh em Sonic là một cái chảng 3 CNC. Cái mẫu này bao đẹp lên kênh xe ben đây nha em ha. Thì cái này là gắn vô cho Sonic đi phục viên nha nha, không cần phải chế cháo gì hết á, quất vô là gắn thôi đó. Anh em thấy 3D chưa, 3D đẹp vậy thôi chứ nhìn mà không kênh xe ben này thôi luôn á ha. Đó. Sau này làm nói chung là về gắn như zin, không có chế cháo gì nha em ha. Đó, về làm là tháo chảng 3 kia ra, gắn chảng 3 này vô như zin luôn đó, mẫu cực kỳ keng đó. Thì anh em mà có nhu cầu mua thì liên hệ Trọng Tín shop ha anh em, địa chỉ đây ha. Đây là chi tiết từng đường nét anh em ha. Đó. Chạy cái này là chạy đúng kiểu mà CNC 3D luôn nha. Đó, từng góc cạnh luôn anh em thấy không, có nghĩa là không có chê vào điểm nào được, kể cả những cái chi tiết nhỏ này ha. Đó, làm theo cái kiểu mà đúng kiểu mà chảng 3 của mô tô á, rất là lên keng. Thì bên Trọng Tín shop là nhận chạy toàn bộ mọi loại chảng 3 hết nha nha. Anh em mà có nhu cầu thì cứ liên hệ mình ha. Đó, rất là sắc sảo, hai mặt luôn, chạy hai mặt luôn, nhìn không phê mới lạ đó. Thì hiện tại bây giờ mẫu 3D này là mình có cho Rider và cho Sonic 125 anh em ha. Đó. Thì anh em mà có nhu cầu thì cứ liên hệ Trọng Tín shop nhé. Rồi, xin cảm ơn anh em.